Xin chào các bạn đang theo dõi series Gear Up Recap, nơi mà chúng tôi sẽ tổng hợp và cung cấp những bình luận về sự kiện thú vị của ngành xe hơi trong một tuần. Và tuần này chúng ta sẽ nói về sự thống trị của chiếc VinFast Fadin, sự sụp đổ của tượng đài Toyota Innova, sự trỗi dậy của nền công nghiệp ô tô Trung Quốc và đặc biệt là về việc bạn có thể đổi nông sản lấy một chiếc Toyota Fortuner. Và nút đăng ký thì ngay ở bên dưới, còn nút chuông thì sẽ giúp cho các bạn biết được khi nào Gear Up có những video mới thú vị. Và bây giờ chúng ta sẽ dành thời gian ngay cho chiếc Toyota Fortuner. Bình thường chúng ta nói về châu Á, châu Âu hoặc Bắc Mỹ khá nhiều, còn bây giờ chúng ta sẽ dành thời gian một chút cho Nam Mỹ xa xôi. Ở Brazil thì khá khác với Việt Nam, người ta không ưa chuộng Toyota cho lắm. Những cái tên đầu bảng ở đây là GM và Volkswagen cơ, sau đó là đến Hyundai và Renault. Rất tiếc, thương hiệu nổi tiếng Toyota thì chiếm có khoảng 6,53% thị phần trong năm 2020 ở Brazil. Thế nên, để thu hút khách hàng, Toyota Brazil đã chấp nhận một chiến thuật khá cồng kềnh, đó là đổi nông sản lấy xe hơi. Vì 16% khách hàng của hãng xe Nhật ở Brazil là nông dân. Dù bán đủ loại xe ở thị trường này, nông dân Brazil sẽ chỉ được đổi nông sản lấy Hilux, Fortuner hoặc là Toyota Cross. Ở Brazil thì chiếc Toyota Fortuner được gọi là chiếc SW4 và có một phần ngoại hình tương đối khác so với phiên bản châu Á. Rồi cũng rất đáng tiếc cho người Brazil, đó là họ không có chiếc Hilux đẹp mắt như ở thị trường Việt Nam, mà vẫn là một chiếc Hilux của phiên bản cũ. Và điểm vui vẻ hơn ở Brazil đó là họ có quyền tiếp cận với chiếc Toyota RAV4 và Toyota Prius, trong khi đó Việt Nam chúng ta thì không. Sẽ không quá khi chúng ta dùng từ thống trị cho chiếc VinFast Fadin. Chính sách giá bán rất tốt kèm với chương trình khuyến mại dành riêng cho Hải Phòng, theo tôi sẽ đẩy chiếc xe này lên đỉnh bảng xếp hạng trong nhiều tháng tiếp theo. Ở đầu bên kia, đối thủ Hyundai i10 đang dọn kho bản cũ và chấp nhận doanh số tụt lùi rất sâu. Chiếc i10 2021 liệu có thể quay lại gần vị trí của Fadil vẫn là một câu hỏi rất là khó trả lời. Nhiều thứ mới, nhưng ở phân khúc này, dường như giá là thứ có thể phủ nhận hết tất cả mọi nỗ lực. Vios, Forranger hay là Kia Cerato không phải là những cái tên xa lạ trong danh sách xe ăn khách. Và điểm đáng nói ở đây là chiếc Hyundai Santa Fe cơ. Mẫu xe này ra mắt và ngay lập tức chứng minh được một năng lực đặc biệt của mình. Rất đơn giản thôi để so sánh, chiếc Santa Fe chỉ là một phiên bản nâng cấp lớn, còn chiếc Kia Sorento, mẫu xe đối thủ, tụt rất sâu xuống bên dưới, là một phiên bản mới hoàn toàn. Toyota Cross trong hai video của chúng tôi cũng đã đủ lý lẽ để tiếp tục đi tìm đối thủ trong phân khúc. Hãy nhớ rằng chiếc xe có giá trị tốt chưa chắc là chiếc xe bán chạy nhất. Và ở đây, Toyota Cross vừa là một chiếc xe có giá trị tốt, vừa là một mẫu xe hợp thời, hợp thị trường. Quá khó cho các đối thủ. Ở thời điểm ra mắt chiếc Toyota Innova, khi mà chúng ta còn mua xe hơi bằng đô la, lúc đó tôi đã được chứng kiến một người thân phải bỏ ra một gói lạc tới 10% giá trị xe để sở hữu chiếc MPV danh tiếng này. Thậm chí đã có thời gian mà nhắc tới xe 7 chỗ là người ta ngay lập tức nghĩ về chiếc Innova. Nói thế để thấy được thời gian đã trôi qua nhanh tới như thế nào và khó có thể tưởng tượng được một ngày chiếc Innova lại đứng trong danh sách những chiếc xe ế nhất ở thị trường Việt Nam với doanh số tháng vừa rồi chỉ là 41 xe. Và chúng ta hãy cùng quay lại ngay với logic của chiếc Toyota Cross. Innova không phải là một chiếc xe có giá trị dở, nhưng sự phù hợp của nó với thời đại đã bị thay thế. Có rất nhiều người đặt ra cho tôi câu hỏi là tại sao Mitsubishi Pajero Sport là một chiếc xe được đánh giá chạy hay nhưng lại bán không chạy. Các bạn có thể tua lại khoảng 10 giây để có câu trả lời. Tương tự, sự thú vị nằm ở chiếc Suzuki Ertiga. Chúng ta có một chiếc Ertiga và XL7 rõ ràng là về mặt giá trị căn cốt nó gần như là giống nhau, nhưng XL7 thì đang tìm cách trèo lên đỉnh của bảng xếp hạng, còn Ertiga thì gục lặn ở tận cuối dưới đáy. Máy V8 Hybrid 1400 mã lực đạt 100 km/h dưới 2 giây. Thật khó tin, đây là thông số của một chiếc xe đến từ Trung Quốc. Đó là so với mặt bằng người Việt Nam nói chung. Phiên bản sản xuất hàng loạt của chiếc siêu xe Hồng Kỳ S9 dự kiến sẽ được ra mắt tại tuần lễ thiết kế Milan 2021 với số lượng vô cùng giới hạn 99 chiếc và con số giá bán cũng rất là giật mình, 1,75 triệu đô la. Và không chỉ có thế, thương hiệu Hồng Kỳ tuyên bố họ sẽ tạo ra một sub-brand mang tên S-Series chuyên chế tạo những chiếc siêu sang hiệu suất cao với mức đầu tư ban đầu là 1,2 tỷ đô la. Để tạo ra bước nhảy vọt như vậy thì Ford Group, công ty mẹ của Hồng Kỳ, đã bỏ ra rất nhiều tiền để thuê về hàng loạt những cái lãnh đạo cũ
của Lamborghini, của Ferrari và của McLaren nữa. Với mức đầu tư về mặt tiền bạc cực kỳ lớn, đồng thời sở hữu rất nhiều những cái tên danh tiếng của nền công nghiệp ô tô, rõ ràng là tham vọng của Hồng Kỳ không hề nhỏ. Renault mới đây đã tuyên bố liên minh với Geely, một tập đoàn Trung Quốc khác, để sản xuất loạt xe hybrid, trước mắt là cho thị trường Trung Quốc và Hàn Quốc. Cụ thể thì ở đây các mẫu xe sẽ mang logo Renault, tuy nhiên được chia sẻ nền tảng từ Geely, và ở đây là quy mô tập đoàn, một thực thể mà đang sở hữu hàng loạt những cái tên danh tiếng như là Lotus, Lynk & Co, Volvo, Polestar và nhiều thương hiệu khác nữa. Đồng thời thì mối quan hệ sở hữu đến 80,1% ở liên minh Renault-Samsung cho phép Renault tiếp cận thị trường Hàn Quốc dễ dàng hơn. Nói về Geely thì đây cũng là một thế lực rất lớn khi họ đang có một liên minh 5 năm với Mercedes-Benz để tạo ra những chiếc xe điện mang logo Smart và sẽ bán ra quy mô toàn cầu. Phút cuối của video recap lần này, mời các bạn chiêm ngưỡng thiết kế đặc biệt của chiếc Nissan Ariya. Phần điều khiển điều hòa của mẫu xe này được tạo hình như một mặt phẳng giả gỗ với lớp đèn LED phía dưới và phản hồi xúc giác giống như một chiếc iPhone hiện đại. Đây là một trong những yếu tố khiến cho Nissan gọi chiếc Ariya là Game Changing Vehicle, với một thiết kế rất tương lai và hệ động lực hết sức ấn tượng. Và cũng vì nó quá tương lai nên chúng ta cũng sẽ không nên tìm hiểu quá nhiều mà nên dành thời gian để xem những hình ảnh đẹp của nó thì hơn. Video recap số thứ 10 kết thúc tại đây. Rất cảm ơn anh em đã dành thời gian theo dõi và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.